một món ăn chắc chắn bà nào tới sinh nhật cũng phải ăn cho tôi nghe chưa. Đó là món mì tên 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 tên. Đây là lý do tại sao sinh nhật tôi phải xả nha. Mình á là người gốc Hoa nên á là sinh nhật á hay có cái thói quen á, nhiều gia đình vẫn còn nha, chứ không phải ai tất cả ai cũng vậy nha, là sẽ ăn một tô mì đó, mì tươi. Giống như là cái từ phát âm của trong mì tươi trong tiếng Hoa nó là trường thọ khỏe mạnh đó, là sẽ ăn một tô mì như vậy. Còn này đó mì thì tôi không thích lắm nên là tôi vừa đụng mì vừa đụng hủ tiếu. Nó mới vừa cái nết của tôi đây, trưa đây của tôi đó nghe.